Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí tuệ Phật học. Đây là series Nghiệp tái sinh. Tập 6. Ba thu giữ chất bản trong vòng sinh tử. Trong tập trước, chúng ta đã cùng nhau làm rõ nghiệp theo đúng tinh thần Phật giáo, để thấy rằng nghiệp không phải là số phận, cũng không phải là sự trừng phạt, mà được tạo ra từ chính ý định của mọi người. Khi hiểu rằng mọi hành động, lời nói và suy nghĩ đều bắt nguồn từ tâm, một câu hỏi tự nhiên được đặt ra: điều gì đang chi phối những ý định ấy? Điều gì khiến con người tiếp tục tạo nghiệp và trôi lăn trong vòng sinh tử? Sau khi hiểu rằng nghiệp không phải là số phận mà được tạo ra từ ý định, thì một câu hỏi tự nhiên sẽ nảy sinh: vì sao có những ý định dẫn đến khổ đau và cũng có những ý định mở ra an lành? Điều gì đứng phía sau những quyết định, lời nói và hành động của chúng ta, lặng lẽ nhưng bền bỉ, chi phối toàn bộ dòng tâm thức từ đời này sang đời khác? Đức Phật gọi đó là những gốc rễ của nghiệp. Trong Phật giáo, nghiệp không khỏi sinh một cách ngẫu nhiên. Mọi ý định đều được nuôi dưỡng bởi những động lực sâu kín trong tâm. Đức Phật chỉ ra 3 động lực căn bản ấy, được gọi là 3 căn bất thiện: thấm, sân và si. Chính 3 gốc rễ này là nguồn năng lượng âm thầm vận hành toàn bộ vòng sinh tử. Tham là xu hướng muốn nắm giữ, muốn chiếm hữu, muốn có thêm cho cái mà ta gọi là tôi và của tôi. Khi tham khởi lên, thế giới trở thành một đối tượng để chiếm đoạt. Ta muốn nhiều hơn những gì đang có, muốn kéo dài khoái lạc, muốn bám chặt vào cảm giác dễ chịu. Tử thầm, con người có thể làm ra vô số hành động tưởng chừng vô hại, nhưng lại gieo mầm cho bất an và khổ đau lâu dài. Ngay cả những việc được gọi là tốt đẹp, nếu được thúc đẩy bởi tham cầu danh tiếng, địa vị hay lợi ích cá nhân, thì vẫn mang trong mình hạt giống của bất thiện nghiệp. Sân là phản ứng chống đối, đẩy ra, phủ nhận những gì trái ý mình. Khi sân khởi lên, tâm bị co rút lại, cúng lại. Ta muốn làm tổn thương, muốn loại bỏ, muốn phá hủy những gì gây khó chịu. Sân có thể biểu hiện thô tháo bằng bạo lực và lời nói cay độc, nhưng cũng có thể biểu hiện rất tinh tế qua sự lạnh lùng, oán giận âm thầm hay thái độ thờ ơ. Dù ở hình thức nào, sân vẫn là một năng lượng thiêu đốt, không chỉ đốt cháy người khác, mà trước hết đốt cháy chính tâm của người đang mang nó. Sĩ là gốc rễ sâu nhất và khó thấy nhất, không chỉ là thiếu hiểu biết thông thường, mà là sự không thấy rõ bản chất của thực tại. Khi sĩ hiện diện, ta tin rằng có một cái tôi cố định, độc lập, có thể nắm giữ hạnh phúc và né tránh khổ đau. Từ sự không thấy rõ vô thường, khổ và vô ngã, con người tiếp tục hành động trong ảo tưởng, tiếp tục tạo nghiệp mà không nhận ra mình đang tự trói buộc. 3 gốc rễ này không tồn tại tách rời nhau. Chúng đan xen, nâng đỡ và nuôi dưỡng lẫn nhau. Tu sĩ mà có tham, từ tham không được thỏa mãn mà sinh sân, và từ sân lại làm cho sĩ càng dày thêm. Đây chính là vòng xoáy nội tâm khiến nghiệp tiếp tục được tạo ra hết đời này sang đời khác. Đức Phật cũng chỉ ra rằng đối lập với 3 căn bất thiện là 3 căn thiện. Đối lập với tham là bố thí và buông xả. Đối lập với sân là từ bi và thiện chí. Đối lập với sĩ là trí tuệ, là sự thấy biết đúng như thật. Khi một ý định được khởi lên từ những gốc rễ thiền lành này, nghiệp tạo ra sẽ dẫn đến an lạc, nhẹ nhàng và sáng suốt. Điều quan trọng cần thấy là tham, sân và si không chỉ xuất hiện trong những hành động lớn lao. Chúng có mặt ngay trong những phản ứng rất nhỏ của đời sống hàng ngày. Một suy nghĩ muốn hơn người khác, một cảm giác khó chịu khi bị trái ý, một sự vô tâm trước nỗi khổ của người khác, tất cả đều là những biểu hiện vi tế của 3 gốc rễ ấy. Và chính trong những khoảnh khắc nhỏ bé này, nghiệp đang được tạo ra. Hiểu được gốc rễ của nghiệp, chúng ta bắt đầu thấy rõ rằng tu tập trong Phật giáo không phải là chạy theo một đời sống tốt đẹp hơn ở kiếp sau. Tu tập là quá trình nhận diện và chuyển hóa những động lực sâu kín đang vận hành trong tâm mình ngay bây giờ. Khi thầm, sân và si giận được làm yếu đi, dòng tâm thức cũng dần đổi hướng. Nhưng dù có chuyển hóa đến đâu, nếu dòng tâm thức vẫn còn tiếp tục tái sinh, thì khổ đau vẫn chưa chấm dứt hoàn toàn. Vì vậy, câu hỏi tiếp theo mà Đức Phật đặt ra không phải là làm sao để tái sinh tốt hơn, mà là tái sinh diễn ra ở đâu, dưới những hình thức nào. Và vì sao tất cả những cảnh giới ấy
vẫn chưa phải là điểm dừng cuối cùng. Trong tập tiếp theo, chúng ta sẽ đi xa hơn một bước, nhìn vào các cõi tái sinh trong Phật giáo để thấy rõ dòng tâm thức có thể đi về đâu sau khi rời thân này. Qua đó, chúng ta sẽ hiểu vì sao Đức Phật không xem việc tái sinh vào bất kỳ cảnh giới nào, dù an lạc đến đâu, là mục tiêu cuối cùng của con đường giải thoát. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.